đậm sâu. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Anh làm tia nắng hồng, em là hương gió thơm. Đôi mình quên tháng ngày, cho tình dâng ngất ngây. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu đậm sâu. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng. Nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Tim yêu dài lâu. Đến thăm quê hương anh Thái Bình, về tắm biển Đông Châu khi chiều về sóng vỗ. Xa đưa tiếng sáo diều, nghe giọng hò thiên tha, càng thêm yêu biệt mấy. Thái Bình ơi Thái Bình, anh ơi hãy đến thăm quê hương em Thái Bình, những cánh đồng phố xa ngạt ngào hương lúa chín. Thương anh em vẫn chưa nong cằm ươm lứa tơ, em dệt đôi áo mới cho tình yêu chúng mình. Quê hương em sớm chiều vang tiếng hát, bàn tay em gieo hạt cho đồng lúa thêm xanh. Thái Bình ơi, dồn sao những chuyến đò nhớ thương lời hẹn. Các bậc cô dì, chú bác, anh các chị và các bạn trẻ nam nữ thanh niên gần xa, chúng ta cùng đại diện, cùng trở về, cùng chúc phúc cho các bạn trẻ Minh Tuế và Thu Trang trong buổi ngày hôm nay. Kính thưa toàn thể quân trưởng Tuế rất trân trọng và kính mến, đúng là không có ai có thể chấp cánh cho chiếc bay hóa. Và được sự đồng ý của cơ quan đoàn thể trên thiên hương Quỳnh Hải tỉnh Thái Bình, và được sự nhất trí của bên gia đình, được sự đồng tình ủng hộ của các cụ, các bà, cô dì, có chồng có vợ thật là nhất nhiên. Mà trải qua bao năm tháng triển miên thì hai bạn đã tìm hiểu nên duyên vợ chồng, mà công này thì phải biết mấy nơi, có công nắng gửi mưa màng cùng em, cùng chung mái ấm gia đình, cùng chung mái ấm ta xây dựng cho mình tương lai. Và hai bên gia đình chúng tôi đã nhằm ngày này tháng tốt là ngày 22 tháng 11 năm 2015, tức ngày 11 tháng 10 năm Ất Mùi, và để tổ chức chương trình vui liên hoan và chương trình vui văn nghệ chính thức của buổi ngày hôm nay. Và giờ này tiếng chuông đã điểm đã báo hiệu giờ đặc biệt của buổi ngày hôm nay. Cho phép ban tổ chức xin được trân trọng và chính thức tuyên bố lễ thành hôn mừng hạnh phúc trăm năm và trăm năm hạnh phúc của đôi bạn trẻ Minh Tuế và Thu Trang. Chính thức bộ bắt đầu. Thank you.
Minh Quế và Thu Trang. Và trước tiên xin được chân thành cảm ơn quê hương đất mẹ trên quê hương Quỳnh Hải, tỉnh Thái Bình, và đã thân sinh ra chàng trai Minh Quế, anh đẹp trai như chàng hoàng tử trong câu chuyện cổ tích. Và xin chân thành cảm ơn quê hương đất mẹ trên quê hương tỉnh Thanh Hóa, và đã thân sinh ra người con gái Thu Trang, em xinh đẹp như làng công chúa hàng Nga. Từ chín tầng mây em rơi xuống sân nhà, cho anh hạnh phúc thấm vài nghìn năm sau. Và xin chân thành cảm ơn sự hiện diện của toàn thể quý vị, quý bà con, cô bác, anh, các chị cùng đại diện, cùng trở về, cùng chúc phúc cho đôi bạn trẻ trong buổi ngày hôm nay. Và trong bầu không khí vui tươi phấn khởi, lễ kết hôn đời sống mới vui tươi, có hai họ, có cơ quan đoàn thể, có mọi người chẳng kể gần xa, về đây ta sum họp một nhà, mừng cho hai bạn mặn mà nên duyên. Chú rể ơi hãy tự nhiên lên nhá, cô dâu ơi hãy hé nụ cười, và cười nên đi cho má đỏ tự nhiên, cười nên đi cho tình thắm mãi mặn lòng. Mà toàn thể hội hôn dành cho gia đình và đặc biệt là thành của chúng ta được ví như quả cau và lá trầu. Đúng là quả cau thì đích thực là chồng, lá trầu là vợ, đốt thuốc là sợi chỉ hồng, vương phong có nghĩa thuốc lòng bối duyên. Vậy thì xin mời hai họ đôi bên xơ trầu hút thuốc lễ duyên bắt đầu, về chung vui với gia đình chúng tôi trong buổi ngày hôm nay, có cơ quan đoàn thể quây quần tại trà xanh hương vị đồng quê, và cùng nhau hát vang lên bài ca hạnh phúc. Xin được trân trọng và kính mời toàn thể hội hôn, chúng ta cứ tự nhiên mời nước, mời thuốc, mời trầu. Kính mời toàn thể hội hôn, chúng ta cùng đến với nhạc phẩm Đi tìm người hát câu hát Lý Thư Châu. Xin được trân trọng và kính mời toàn thể hội hôn cùng thưởng thức. Anh đã sang sông nước, anh đến rừng quê em lại đến đâu?
yêu nhau mới núi cũng nhau, mới sống cũng đời mấy đèo cũng qua. Yêu nhau chẳng quản ngại đường xa, xa xôi cách trở ta lại càng yêu nhau. Và có thể nói rằng tình yêu của hai bạn Minh Tuế và Thu Trang thì có thể nói rằng cao hơn núi mà dài hơn sông, mênh mông như biển cả và bát ngát như ruộng đồng. Tình yêu của hai bạn mặn mà như muối trắng, trong trắng như thủy ngân. Tình yêu của hai bạn đẹp như mùa xuân, trong ngân như tiếng sáo diều vút cao. Tình yêu của hai bạn như sóng biển dạt dào, gian nan vẫn giữ ngọt ngào thủy chung. Và hôm nay đây hai bạn nên vợ nên chồng thì không thể nào thiếu được công ơn của mẹ thầy. Ban tổ chức xin được trân trọng và kính mời mẹ của chú rể lên trên sân khấu và có món quà tặng hai con trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin được trân trọng và kính mời bác cho con trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Xin được trân trọng và kính mời cô dâu và chú rể hãy cùng nhau đứng dậy ạ. Một đời dù cho biển cạn núi đầy, mẹ mong rằng hai con trọn đầy thủy chung. Và đó cũng chính là những tình cảm tốt đẹp nhất mẹ dành cho hai con. Và nói thay lời cô dâu và chú rể xin được chân thành cảm ơn những tình cảm của bậc làm cha làm mẹ và kính chúc mẹ luôn luôn mạnh khỏe. Và để tiếp tục với chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng và kính mời anh và hai chị của cô dâu và đến từ phái đoàn gia đình nhà gái lên trên sân khấu có món quà kỷ niệm tới hai em trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Chúc xin được trân trọng và kính mời anh và hai chị của cô dâu có món quà tặng tới hai em trong ngày vui hạnh phúc hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời toàn thể hội trường cưới hãy dành cho những tình cảm đặc biệt của các anh các chị dành tặng cho hai em trong ngày vui hạnh phúc hôm là 1 và 1012 cùng trở về cùng chúc phúc cho đôi bạn trẻ Minh Tuế và Thu Trang trong buổi ngày hôm nay. Xin được truyền tiếng nói của gia đình và nói thay lời đôi duyên mới. Xin được trân trọng và kính mời toàn thể hội hôn. Chúng ta cứ tự nhiên mời nước hút thuốc mời trầu, đúng là gặp đây ăn một miếng trầu, không ăn cầm lấy cho nhau bằng lòng. Trầu này trầu tính trầu tình, ăn vào cho đỏ môi mình môi ta. Mà trầu này trầu mình trầu ta, trầu loan trầu phượng, ăn vào cho đỏ môi ta môi mình. Một ngày hạnh phúc chúc mai, trong năm hạnh phúc tương lai trọn đời. Ngày nào hoa lở khắp trời, ngày nào pháo cưới lụ gầy trên môi. Trong vòng tổ chức chúng tôi, miếng trầu chén nước xin mời hội hôn. Và đối thuyết miếng trầu bao giờ cũng là đầu của câu chuyện. Ban tổ chức xin được trân trọng và kính mời lời phát biểu của bác đại biểu đại diện cho gia đình nhà gái lên trên sân khấu có đôi lời phát biểu trước.